Welcome to Huy Studio. Learn English every day. Learn English with Picture Dictionary. Các từ vựng về chủ đề, công cụ và vật liệu xây dựng. Flathead screwdriver. Vít đầu phẳng. Flathead screwdriver. Lawnmower. Máy cắt cỏ. Lawnmower. Iron cutter. Máy cắt sắt. Iron cutter. Pipe clamp. Kẹp ống. Pipe clamp. Watering can. Bình tưới nước. Watering can. Circular saw. Cưa tròn. Circular saw. Soldering iron. Mỏ hàn. Soldering iron. THEO. Cái cuốc. THEO. Washer. Lông đền. Washer. Bar clamp. Thanh kẹp. Bar clamp. Electrical tape. Băng keo điện. Electrical tape. Flat chisel. Cái đục phẳng. Flat chisel. Table saw. Bàn cưa. Table saw. Vice grips. Kềm bấm. Vice grips. Pen knife. Dao bỏ túi. Pen knife. Scale. Cái cân. Scale. Trowel. Cái bay. Trowel. Grinder. Máy mài. Grinder. Crowbar. Cái xà beng. Crowbar. Plunger. Miệng hút. Plunger. Welding machine. Máy hàn. Welding machine. Jackhammer. Búa khoan. Jackhammer. Cable cutter. Máy cắt cáp. Cable cutter. Tweezer. Cái nhiếp. Tweezer. Pipe wrench. Ống cờ lê. Pipe wrench. File. Cái dũa. File. Sharpening stone. Đá mài. Sharpening stone. Blower. Máy quạt gió. Blower. Glue gun. Súng bắn keo. Glue gun. Sprinkler. Đầu tưới phun. Sprinkler. Drill press. Máy khoan. Drill press. Vise. Mỏ cặp. Vise. Pruning shears. Kéo cắt tỉa. Pruning shears. Electric wood planer. Máy bào gỗ. Electric wood planer. Pipe cutter.
Dao cắt ống. Pipe cutter. Staple gun. Súng bắn đinh móc. Staple gun. Hook. Cái móc. Hook. Torch. Đèn pin. Torch. Earplugs. Nút tai. Earplugs. Whistle. Cái còi. Whistle. Timber. Gỗ xây dựng. Timber. Wheelbarrow. Xe cút kít. Wheelbarrow. Ruler. Cây thước. Ruler. Cement mixer. Máy trộn xi măng. Cement mixer. Scissor. Cây kéo. Scissor. Sandpaper. Giấy nhám. Sandpaper. Wood chisel. Đục gỗ. Wood chisel. Mallet. Cái phồ. Mallet. Sledgehammer. Búa tạ. Sledgehammer. Rope. Dây thừng. Rope. Rake. Cái cào. Rake. Pick. Cái cuốc. Pick. Lock. Ổ khóa. Lock. Jigsaw. Cưa soi. Jigsaw. Chainsaw. Máy cưa. Chainsaw. Chain. Dây xích. Chain. Nut. Đai ốc. Nut. Bolt. Bù lon. Bolt. The axe. Cái rìu. The axe. Anvil. Cái đe. Anvil. Allen wrench. Cờ lên lục giác. Allen wrench. Adjustable wrench. Mỏ lết điều chỉnh. Adjustable wrench. Rebar. Thép thanh vằn. Rebar. Lumber. Gỗ xẻ. Lumber. Circuit breaker. Cái ngắt điện. Circuit breaker. The pipe. Ống dẫn. The pipe. Brick. Gạch. Brick. Cinder block. Khối xi măng. Cinder block. Drywall. Vách thạch cao. Drywall. Trash bag. Túi rác. Trash bag. Trash can. Thùng rác. Trash can. Safety goggles. Kính an toàn. Safety goggles.
Tool belt. Đai dụng cụ. Tool belt. Mask. Mặt nạ. Mask. Boots. Giày ống. Boots. Gloves. Bao tay. Gloves. Hard hat. Mũ bảo hộ lao động. Hard hat. Scaffoldings. Giàn giáo. Scaffoldings. Shovel. Cái xẻng. Shovel. Wire. Dây điện. Wire. Flashlight. Đèn pin. Flashlight. Extension cord. Dây kéo dài. Extension cord. Ladder. Cây thang. Ladder. Scraper. Cái nạo. Scraper. Paintbrush. Cọ sơn. Paintbrush. Paint roller. Con lăn sơn. Paint roller. Paint. Nước sơn. Paint. Charger. Bộ nạp điện. Charger. Battery. Pin. Battery. Measuring tape. Thước dây cuốn. Measuring tape. Wrench. Cái cờ lê. Wrench. Plier. Cây kìm. Plier. Handsaw. Cưa tay. Handsaw. Utility knife. Dao tiện ích. Utility knife. Clamp. Cái kẹp. Clamp. Glue. Keo dán. Glue. Tape. Băng keo. Tape. Drill bits. Mũi khoan. Drill bits. Drill. Máy khoan. Drill. Electric screwdriver. Tốt nơ vít điện. Electric screwdriver. Screw. Đinh ốc. Screw. Screwdriver. Cái tu vít. Screwdriver. Nail gun. Súng bắn đinh. Nail gun. The nail. Cây đinh. The nail. Hammer. Cây búa. Hammer. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Nếu các bạn muốn xem những chương trình này, xin nhấn vào nút đăng ký hay subscribe để có được các bài mới nhất từ kênh Huy Studio.